Hình khối. Hình tròn. Hình tròn. Mặt trời như một hình tròn màu vàng lấp lánh. Hình thoi. Hình thoi. Bé nhìn thấy bao nhiêu hình thoi trên những lá bài? Hình mũi tên. Hình mũi tên. Có nhiều hình mũi tên chỉ dẫn trên mặt đường. Hình ngôi sao. Hình ngôi sao. Bé có thích cặp kính hình ngôi sao không? Hình vuông. Hình vuông. Chiếc gối tựa này có hình gì? Hình vuông phải không nào? Hình chữ nhật. Hình chữ nhật. Chiếc máy tính bảng này có hình chữ nhật. Hình tam giác. Hình tam giác. Mỗi cánh buồm là một hình tam giác. Hình bầu dục. Hình bầu dục. Chiếc đĩa hình bầu dục đựng đầy hạt ngô. Hình bán nguyệt. Hình bán nguyệt. Cái quạt hình bán nguyệt có hai màu xanh, đỏ. Hình trái tim. Hình trái tim. Bé đã bao giờ vẽ hình trái tim lên cát chưa? Hình mũi tên. Hình mũi tên. Hình chữ nhật. Hình chữ nhật. Hình thoi. Hình thoi. Hình vuông. Hình vuông. Hình tam giác. Hình tam giác. Hình trái tim. Hình trái tim. Hình bán nguyệt. Hình bán nguyệt. Hình bầu dục. Hình bầu dục. Hình tròn. Hình tròn. Hình ngôi sao. Hình ngôi sao. Chọn ảnh phù hợp với nghĩa của từ. Bé làm giỏi quá. Hình chữ nhật. Chọn ảnh phù hợp với nghĩa của từ. Đúng rồi. Hình vuông. Chọn ảnh phù hợp với nghĩa của từ. Bé làm rất tốt. Hình bán nguyệt. Chọn từ phù hợp với ảnh. Bé đã làm được rồi. Hình ngôi sao. Chọn từ phù hợp với ảnh. Bé đã làm được rồi. Hình tam giác. Chọn từ phù hợp với ảnh. Quan hô. Hình mũi tên. Hình vuông. Hình tròn. Hình thoi. Hình tam giác. Bán nguyệt.